Chào mừng anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Trần Hải Vua Pha Chế. Một lần nữa Hải rất là cảm ơn chị đã đăng ký kênh Trần Hải Vua Pha Chế. Video clip này Hải sẽ chia sẻ cho anh chị một cái kỹ thuật gọi là kỹ thuật sử dụng cân điện tử. Như bạn biết thì là cái cân thì chúng ta có rất nhiều loại cân nhân hòa, cân to, cân nhỏ, cân lớn, bé, thậm chí có cả cân móc. Nhưng cái cân điện tử, trước đây khi nói đến cân điện tử thì người ta chỉ nói là cân vàng, cân bạc, cân ngọc, cân ngà, đúng không? Nhưng mà không, hôm nay với cái trình độ thưởng thức ẩm thực càng ngày cao thì đòi hỏi càng ngày chúng ta càng phải chuẩn hóa những công thức, và cân điện tử hiện nay khá lên ngôi, đặc biệt là với ngành pha chế, với những anh chị và những người làm về đầu bếp và đặc biệt cũng làm về đồ như này các bạn. Và sau đây thì Hải sẽ chia sẻ chị cái kỹ thuật và cái cách chúng ta sẽ sử dụng cân này như thế nào. Thứ nhất là cách bật, cách tắt, cách thứ hai là sử dụng những cái định lượng, và thứ ba là cách cân. Có vậy thôi đó. Nhưng tuy nhiên nếu các bạn không biết thì chắc chắn đồ không thể ngon được, đúng không? Chúng ta bắt đầu sử dụng cân các bạn nhé. Các bạn lưu ý, đầu tiên chúng ta nhìn thấy cân, các bạn cần thiết phải để ý đến cái phần này. Đây là cân chạy bằng pin. Đó. Nếu như các bạn bật lên mà cân không sáng điện, nghĩa là có khả năng pin hết. Bước thứ hai, các bạn đặt cái vị trí cân. Đối với cân điện tử các bạn phải đặt ở mặt phẳng, và đặc biệt là không có gió. Nếu như mà ở trên đầu các bạn có quạt thì tự nhiên cái quạt nó sẽ nén cái lượng kg bên trong. Cho nên các bạn phải, một là đặt mặt phẳng, hai là chúng ta đặt ở vị trí không có gió. Tiếp theo đến phần bật mở, các bạn sẽ bật vào nút này, chúng ta chỉ cần dí tay vào, cân sẽ lên. Đó, cân sẽ trở về số 0. Sau khi cân đã trở về số 0, có nghĩa là chúng ta bật cân bắt đầu lên rồi đấy, thì bây giờ chúng ta sẽ quay sang phần unit. Đó. Trong phần unit này chúng ta sẽ sử dụng, thông thường chúng ta sẽ sử dụng cái trọng lượng, cái đơn vị tính theo kiểu người Việt. Đầu tiên là gram, automatic số lượng nó để là gram luôn. Đó, các bạn nhìn thấy gram nhé, đơn vị tính là gram. Tiếp theo các bạn ấn vào phần unit, nó sẽ chuyển đổi sang OZ. Chúng ta không dùng minute. Nếu các bạn sử dụng minute thì chúng ta sẽ bấm sang phần minute. Đó. Ví dụ như các bạn muốn 20 minute, 50 minute thì các bạn chỉ cần đặt sang minute, các bạn đong, thế là xong. Các bạn tiếp tục ấn vào unit, các bạn chuyển sang kg. Kg sử dụng khi mà các bạn cân với trọng lượng từ 1 lạng trở lên. Ví dụ các bạn có thể cân 5 lạng, 1 kg, 2 kg, thì như vậy các bạn sẽ sử dụng cái định lượng là kg. Đó, cứ vậy thôi. Và trong cái phần thông thường chúng ta khi mà làm từng cốc nhỏ một thì chúng ta sẽ chuyển sang phần gram. Đó, chúng ta chuyển phần gram. Và hôm nay thì Hải sẽ chia sẻ với các bạn cái kỹ thuật mà chúng ta cân trên cái định lượng là gram. Rồi, bây giờ chúng ta bắt đầu cân các bạn nhé. Khi chúng ta đặt cân ở chế độ gram và chúng ta chuyển, đầu tiên cân mở lên nó ở chế độ là 0, nghĩa là không có trọng lượng ở trên, và bắt đầu chúng ta để một cái vật dụng lên. Đó, khi chúng ta để lên như thế này thì cái phần gram nó sẽ hiện lên là 9 gram, nghĩa là 9 gram cho một cái ly, cho một cái cốc, cho một cái vật dụng mà chúng ta để lên để đặt nguyên liệu. Ví dụ thay vì tôi để vào cốc này, hôm nay tôi để vào cái cốc to chẳng hạn, thì nó sẽ lên là 424 gram, vân vân. Hoặc tôi có thể để vào một cái tách như thế này là 234 gram. Cái khối lượng của các cái vật dụng để chúng ta để nguyên liệu lên không quan trọng. Đó, chúng ta cứ để này. Thông thường nếu như các bạn không biết, các bạn sẽ cộng, chẳng hạn như chúng ta muốn thêm 10 gram nữa là chúng ta sẽ cộng 234 cộng thêm 10 là 244. Nhưng không phải như thế các bạn nhé. Cân này nó có một cái chế độ nó rất là thông minh, hỗ trợ cho chúng ta không phải cộng dồn như vậy. Chúng ta chỉ cần việc xóa. Các bạn nhìn nhé, xóa về 0. Thì từ đây đi các bạn chỉ việc cho nguyên liệu vào để chúng ta đong thôi, nó rất là đơn giản. Đó, tôi ví dụ như này, tôi đong một cái nguyên liệu này là 10 gram chẳng hạn. Đó, các bạn thấy rất dễ không? Nó rất là dễ đúng không ạ? Đó, 10 gram. Thế thì ở đây tôi vừa giới thiệu cho các bạn hai cái chức năng rất là quan trọng. Chức năng đầu tiên, cái cách đầu tiên đó là chúng ta phải để cân ở cái chế độ là trên cái bề mặt phẳng,
không được gió nhiều. Cái thứ hai là cách cân, các bạn xóa cái dung tích và xóa cái khối lượng ở trên cái mặt cân của mình như thế nào. Và bây giờ chúng ta cùng quay xuống, chúng ta Hải sẽ chia sẻ bài phần cuối cùng, đó là phần tắt kênh, tắt cân đó. Đấy nhé. Cái phần tắt cân thì là rất là dễ các bạn, có rất nhiều cách. Cách đầu tiên là khi mà cân trở về nó vẫn đang hoạt động nhé, thì các bạn sẽ dí vào đây. Các bạn dí khoảng độ một vài giây, các bạn không dí một xíu chứ không phải dí bấm cái không, các bạn dí một xíu và tự cái mặt nó đen đi, có nghĩa là nó tắt đó. Có một việc thứ hai của cân này, cân này có khả năng là tự tắt, nghe nếu như các bạn quên thì cân cũng tự tắt như này, trong khoảng độ 3 phút thì cân sẽ tự tắt đó. Đó là cái trông là một cân thì trông rất đơn giản thôi, tuy nhiên là nếu như mà có rất nhiều anh chị cũng hỏi với Hải rằng là thầy ơi, anh ơi, chúng ta sử dụng cái cân này như thế nào rồi nó long long ngóng. Và cái video này là cái video Hải chia sẻ anh chị một cách cụ thể rất là chi tiết. Và nếu anh chị thấy cái video này hữu ích, anh chị sẽ đừng quên like, share, đăng ký kênh Trần Hải Vua Chế. Và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Xin chào.